Máy bay của chúng ta sẽ cất cánh trong vài phút tới đây. Xin quý khách lưu ý cài dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế, gập bàn ăn phía trước, mở tấm che cửa sổ và không sử dụng phòng vệ sinh trong suốt thời gian này. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we'll be taking off shortly. Please ensure that your seatbelt is fastened, your seat bag is upright, your tray table is stowed, your window shade is open, and refrain from using the lavatories during this time. Thank you. Trời, mưa to quá. Thời tiết nó cũng lên được cái giỏi quá nhỉ. Mưa to mà.
Can I go visit them with the car?